Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng vào bếp làm món gỏi đu đủ tôm thịt nha. Món ăn vừa ngon vừa dễ ăn, dung hòa giữa chất đạm và chất xơ. Cách pha nước trộn gỏi chua ngọt vừa ăn và những lưu ý nhỏ trong cách sơ chế sẽ giúp chúng ta cùng làm ra thành phẩm gỏi ngon lành, thanh mát, thấm vị nhưng vẫn giữ được độ thơm giòn vốn có của đu đủ. Nếu hôm nay các bạn ngán thịt cá, hãy thử làm món này để đổi vị cho gia đình mình nhé. Nào chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu đơn giản trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo chi tiết nguyên liệu dưới phần mô tả của video này nha. Đầu tiên mình dùng thêm ớt này là ớt ngọt nè. Mình sắc sợi để trộn chung gỏi để cho món gỏi có thêm màu sắc hấp dẫn đó các bạn. Các bạn có thể thay thế bằng ớt sừng cũng được. Rồi băm thêm một ít ớt để mình làm nước chấm gỏi. Nhớ lấy hạt ra cho đỡ cay nha. Mình băm tỏi nhỏ ra ha các bạn. Hành tím này thì mình cắt lát ra 2 đến 3 củ to như thế này để mình cho vô gỏi cho thơm nè. Các bạn có thể thay thế bằng hành tây cũng được ha. Mình cắt chanh ra để vắt lấy nước cốt luôn nha. Pha 1 muỗng canh đường nè, 1 muỗng canh giấm và 1 muỗng canh nước. Trộn đều cho tan đường. Xong rồi mình cho hết củ hành tím đã cắt lát vào, trộn lên cho ngấm giấm đường ha. Bây giờ mình luộc thịt nha. Cho nước sôi vào nồi luộc cho nhanh hết các bạn. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Thêm hành tím nè và vài lát gừng vào cho thơm nè. Tiếp theo thì mình cho thịt vào. Thịt này là mình đã rửa với muối và giấm sạch rồi nha các bạn. Mình luộc thịt với lửa vừa ha. Sau 20 phút thì thịt đã chín rồi các bạn. Mình vớt thịt ra cho vào thau nước đá để thịt giòn cũng như là không bị đen hết các bạn. Tiếp tục thì mình cho tôm vào luộc trong nước thịt luôn. Tôm rất là nhanh chín. Sau chừng 3 phút thì tôm đã chín rồi các bạn. Mình vớt ra và cho chung vào thau nước này luôn để tôm được giòn hơn nha. Khi thịt và tôm đã nguội thì các bạn vớt ra ngay. Và mình cắt thịt luôn nè. Các bạn cắt thành từng miếng mỏng vừa như thế này. Còn tôm thì mình để nguyên con cho đẹp ha. Đu đủ này các bạn gọt vỏ nha. Gọt hơi sâu vào phần thịt một chút, đu đủ sẽ không bị nhẫn khi ăn nha các bạn. Gọt xong thì mình rửa qua nước cho sạch mủ bên ngoài. Sau đó mình bào sợi ra. Mình dùng cái bào sợi này nè các bạn. Chợ Việt Nam nào cũng có bán hết á, giá rất là rẻ, chỉ từ 5 đến 7 ngàn tiền Việt Nam một cái thôi các bạn. Mình bào đều tay phần thịt bên ngoài. Còn phần bên trong ruột thì mình bỏ đi nha. Khi chọn đu đủ thì mình nên chọn trái lớn, thịt dày, còn tươi và còn cứng là ngon nhất. Đừng nên chọn trái quá non hoặc quá chín hùm thì quả nó bị mềm, trộn gỏi sẽ không ngon đâu nha các bạn. Trái đu đủ của mình nó hơi hồng bên trong thôi, nhưng cũng cứng và giòn lắm. Đừng chọn trái quá vàng, thịt nó sẽ bị mềm nhão nha. Bào xong thì mình cho vào thau nước đá để đu đủ được sạch mủ và giòn hơn nha. Trộn đều lên 1 phút, rồi mình vớt ra liền. Đừng ngâm lâu quá, đu đủ hút nước sẽ không ngon đâu nha. Mình vớt ra rổ để cho thật là ráo nước nha các bạn. Trong khi chờ đu đủ ráo nước thì mình pha nước trộn gỏi luôn nè. Cho vào đây 4 muỗng canh đường, 1,5 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh nước cốt chanh, hòa tan. Và mình cho tỏi và ớt băm vào luôn. Bây giờ mình tiến hành trộn gỏi luôn ha các bạn.
Cho vào thố hết phần thịt và tôm đã chuẩn bị. Cho 2 muỗng canh nước trộn gỏi vào. Trộn đều lên và để 10 phút cho thấm gia vị. Rau thơm này thì mình cắt ra to như thế này, chừng một nắm nhỏ là đủ nha các bạn. Mình dùng ở đây là rau răm nè, một ít rau quế và một ít rau húng cây. Cho đậu phộng rang vào bịch zip giã bể sơ ra như vậy này các bạn. Sau đó thì mình cho khoảng 500 g đu đủ sợi nè. Hành tím ngâm giấm đường lúc nãy đó, mình cho vào luôn. Đến ớt sợi. Và mình chan thêm vào 3 muỗng canh nước trộn gỏi. Trộn đều lên. Khi nào ăn thì mình trộn với rau, đậu phộng và hành phi để những thứ này giữ được độ tươi giòn nha các bạn. Bây giờ mình tiến hành pha nước mắm chua ngọt gồm có 1 muỗng canh rưỡi đường, 2 muỗng canh nước, và nửa muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng canh nước mắm. Hòa tan. Cuối cùng thì mình thêm tỏi và ớt băm nữa nha. Bây giờ chúng ta cùng trình bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Cho rau thơm nè. Rắc đậu phộng rang, hành phi lên cho thơm nè. Ăn kèm với bánh phồng tôm và mình thêm chén nước mắm chua ngọt nữa nha các bạn. Mình đã hoàn thành xong món gỏi đu đủ tôm thịt rồi. Rất dễ phải không các bạn? Thời gian thực hiện cũng rất nhanh nữa nè. Bây giờ mời các bạn cùng thử món ăn với mình nha. Đu đủ rất giòn, vị chua chua ngọt ngọt, cay nhẹ của ớt nữa, hấp dẫn lắm các bạn. Tôm thịt thấm vị, chấm thêm chút nước mắm chua ngọt cho thêm đậm đà nè. Ăn cùng bánh phồng tôm giòn rụm, cứ muốn ăn hoài không hề bị ngán đâu nha. Món gỏi thì các bạn có thể làm món khai vị cho bữa tiệc gia đình hoặc ăn kèm trong bữa cơm hàng ngày. Cuốn bánh tráng hay là ăn không với bánh phồng tôm đều rất ngon. Món này mà dùng làm món nhắm cũng rất bắt luôn đó. Chúc các bạn ngon miệng với gỏi đu đủ tôm thịt nhé. Nếu thích nhớ bấm like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và nhớ đăng ký kênh để xem những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.